Gọi cầu gì? Bạch Đằng. Với cái dây văng giống cầu Nhật Tân nhỉ? Nếu mà đi vườn thì nó có mấy kiểu, một là miền vườn hoa trái, hai là miền vườn cầu là thủy sản. Thì cái miền vườn thủy sản thì xác định luôn là nó chỉ có dừa và nó nuôi tôm càng xanh hoặc là các loại cá lóc, cá chuối ở hồ ấy. Nhúng nước để ăn nướng chứ phải ăn để cái này phải ăn nướng của mình này cho to này, nhúng nước. Anh em thợ của Sinfador hôm nay tiến về thành phố Hạ Long để lắp đặt cái lô cửa nhôm Sinfa Quảng Đông. Bây giờ bắt đầu tiến vào thành phố Hạ Long. Đấy. Phong cảnh rất là đẹp nên thơ. Từ xưởng của tôi đến thành phố Hạ Long đến chân công trình là khoảng 180 cây nhé. Thế di chuyển chủ yếu trên đường cao tốc. Đây là ngôi nhà ở thành phố Hạ Long. Lúc chưa lắp thì nhìn nó như này. Bây giờ anh em đang tập kết hàng ở thành phố Hạ Long giữa trưa nắng này. Trông này nó mà xếp được 70 mét vuông. Quang đó. Đây anh em đang thi công đốt cái vách kính to này, với lại đi kèm với cái cửa lùa trượt treo hôm trước đã đưa lên cho anh em xem rồi. Này kính 10 ly rất là nặng. Đấy, cẩn thận, kéo đè vào chân kìa. Dưới cả gai, dưới cả gai. Để im rồi. Gió. Ta dùng cái bắn tia laser này chúng ta dọi cho nó thẳng nha. Mọi người nhìn thấy cái tia laser xanh xanh này, nhìn mới rõ này. Đấy, mình dọi cho nó thật thẳng, thật vuông vào nhé. Khi mình lắp trượt treo thì nó mới rơi tự do, là nó mới thẳng được. Lắp cửa này xong thì mới lắp kính nhé. Tấm kính này rất là nặng. Hạ đây đi.
Tôi nhận cái công trình xa xôi như thế này thì không đặt cái lợi nhuận là lên trên đầu đâu nhá. Vì mọi cái chi phí đi lại, ăn nghỉ ở đây nó rất là đắt đỏ. Nó là thành phố du lịch mà. Nhưng đổi lại anh em lại được hưởng cái giá trị khác nhé. Tức là đi du lịch mà không mất tiền. Con người ở thành phố Hạ Long thì cũng rất là tốt bụng, thật thà và mến khách nhé. Cảnh đẹp của Vịnh Hạ Long thì chắc là số 1 của Việt Nam rồi. Không những thế, nó còn được xếp hạng là một trong 7 kỳ quan thiên nhiên thế giới được UNESCO xếp hạng nhé. Cảnh về đêm rất là tuyệt. Không khí thì trong lành và rất là mát nhé. Ngay cái dưới chân anh em đang đứng đây là một cái dự án bãi tắm nhân tạo nhé. Thì đang thi công dở dang và cát đã được tập kết về đây cũng tương đối nhiều rồi. Dự kiến là cuối năm nay là năm 2020 sẽ hoàn thành cái bãi tắm nhân tạo ở ngay dưới chân anh em đây, đang đứng đây. Ở đây thì cứ khi mọi người đi ngủ thì tàu hút cát nó lại làm việc suốt cả đêm nhé, không ngừng nghỉ. Đức vẫn nhìn rõ mặt này, đẹp quá. Đây anh em đang ở thành phố Hạ Long nhá. Vừa lắp cửa xong đi uống bia về, bây giờ ra đây hóng mát. Ở kia nó có cái tháp gì anh cũng xấu chứ không đẹp kìa. Đấy thì sao dưới cầm cái tháp sắt này, khu du lịch sân hâu đấy, sân vua ở hậu cái đầu anh, sân hâu ở điện. Đây là Vịnh Hạ Long đấy. Cái đốm đốm sáng sáng nghe là toàn tàu thuyền với lại thuyền câu mực. Hóng mát khoảng hơn nửa tiếng nữa rồi anh em lại di chuyển về phòng nghỉ để nghỉ ngơi và mai dậy sớm lắp đặt cho nó mát, vì mùa hè bây giờ nó rất là nắng nhé. Cảm ơn mọi người đã xem và hẹn gặp lại video tiếp theo nhé. Goodbye, see you again.